Nào các bạn nhìn này, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với cái phần học trước là liên quan brush rồi. Hôm nay chúng ta sẽ liên quan đến phần text van. Bởi vì tại sao liên quan đến phần text van? Bởi vì liên quan đến một số cái sản phẩm như là chai nước, em biết chai nước ạ, rồi chai nước hoa. Khi mà chúng ta cắt ghép một cái sản phẩm thì thường thường là chúng ta mới chỉ cắt cái ghép từ vỏ ngoài nó thôi, còn cái phần nhìn xuyên sang bên kia thì chúng ta không nhìn xuyên được. Nên chính vậy mà để muốn tạo ra những cái sự quảng cáo liên quan đến đồ uống ấy, thì người ta sẽ dùng cái chiêu thức người ta tách được phần xuyên thủng của một đối tượng, ví dụ như bình nước Kawa ngoài kia, em nhìn chưa? Cũng khi tôi tách xong tôi cầm cái đó tôi đặt bất cứ đâu cũng được, chứ không phải là em bình thường em chỉ cắt được vỏ ngoài, còn cái bên trong em không cắt được. Đấy, thì hôm nay chúng ta sẽ liên quan đến phần tách van. Các bạn ghi đi, phần tách van. Để muốn tách van như vậy thì chúng ta sẽ có một cái thao tác như sau, là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl và chọn cái nguyên vật liệu, thì nó sẽ chuẩn bị những cái phần ảnh như sau. Anh sẽ chọn vào E, anh chọn vào phần thư viện ảnh, anh chọn vào ảnh cưới. Trong phần ảnh cưới thì anh đã có những cái sản phẩm là một cái sản phẩm như thế này, và chúng ta sẽ ghép một cái Ctrl tiếp theo một lần nữa, và chúng ta có một cái biểu tượng thứ hai là thiên nhiên. Đây thì trong phần thiên nhiên thì các bạn nhớ một điều rằng nó có rất nhiều những thể loại ảnh khác nhau, và chúng ta có thể ghép những cái sản phẩm ấy vào trong đây hoặc đâu đó tùy các bạn, nhìn chưa? Ok, chúng ta bách lại một chút xíu chúng ta xem còn cái nào nó khá khẩm hơn. Đây, ok, chúng ta sẽ chọn lên, nhìn chưa? Và để muốn tách được van cái đối tượng này thì người ta phải làm một thao tác như sau, đó là chúng ta phải cắt được cái hình người này mà nhanh nhất. Nhưng anh có chia sẻ cho các bạn biết là khi mà các bạn làm nắp ảnh ấy, thì người ta sẽ không bao giờ cắt với những cái giá trị là cùng những cái công cụ chúng ta đã chọn, đó là Quick Selection Tool và Magic Wand. Nó chỉ tạo ra giá trị về nhanh để chúng ta làm ra những cái banner thiết kế trên những ấn phẩm truyền thông thôi. Còn nếu mà in ấn thì các bạn đừng bao giờ chọn giải pháp này, bởi vì làm sao nó sẽ bị vỡ hình và người ta sẽ không chấp nhận được. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên chính vậy mà trong trường hợp này tôi sẽ làm cho bạn để hiểu vấn đề. Sau đó thì khi mà bạn làm, bạn dùng pen giúp tôi. Pen là tốt nhất rồi. Chúng ta sẽ chọn vào cái Quick Selection Tool là cách chọn bên trong đối tượng, thì anh sẽ cần kéo như này nữa. Đó, các bạn nhìn kìa, anh kéo rất là nhanh. Rồi sau đó thì anh sẽ kéo tiếp sang bên này mặt rồi, ok. Tiếp tục anh chọn ở đây tóc. Đó, thế là anh đã chọn được cái gì? Chọn được phần người của đối tượng. Các bạn nhìn chọn phần người đối tượng chưa? Trong phần này nếu mà các bạn thiếu một cái phần mắt thì bạn chỉ vào phần mắt này chúng ta sẽ có được tiếp này. Ok. Còn cái phần trừ thì anh sẽ tính sau nhé. Anh chỉ cần cắt như này thôi. Sau đó này làm xong thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G làm nước. Và sau khi Ctrl G xong nữa thì chúng ta sẽ kéo cái đối tượng này sang một cái hình khác. Nhưng trước khi kéo sang hình khác thì anh sẽ tắt bỏ cái lớp background để chúng ta biết rằng ở chỗ này chúng ta khi kéo sang thì nó hay bị chỗ này. Các nhìn chỗ này không? Nó không xuyên thủng. Nên khi em ghép một đối tượng cắt ghép này ở sang nước Paris hay cái gì đó thì nó không thật, nó vẫn bị giả, hiểu không ạ? Vậy thì cái phần tách van này sẽ cực kỳ mạnh trong giá trị này em quảng cáo cho nước. Em đã học nước rồi đúng không ạ? Em sẽ làm nước cho nó uốn eo một tí, xong rồi xuyên thủng tí thì nó sẽ đẹp hơn. Sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi vào chi tiết một tí. Ví dụ trong trường hợp này thì anh Khánh sẽ chọn vào công cụ pen, anh tích vào đây một điểm. Đấy, ví dụ như này. Bình thường khi người ta làm thì người ta sẽ chọn vào pen. Ctrl Enter và chúng ta sẽ chọn là phương thức là Ctrl Shift Y xóa bên trong. Đó, sau đó thì cái phần này thì chúng ta sẽ chọn là pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Đấy, để các bạn hoàn thiện về cái bộ mà quảng cáo về sản phẩm nước cho các bạn, bởi vì các bạn học brush rồi. Trong phần brush đấy có brush nước anh đã chia sẻ rồi, thì cái việc mà làm quảng cáo cho những hãng nước rồi cái gì đó thì nó sẽ rất hấp dẫn. Ok, các bạn có thể làm quảng cáo Aquavina gì đấy, Ctrl Enter, Ctrl Shift Y. Ok,
cũng tương tự như vậy. Còn phần phía dưới thì chúng ta chỉ cần nhảy này đây. Đối với phần người thì anh có thể cắt nệm nhảy, bởi vì các bạn chả biết là anh có nệm không, đúng không? Nhưng riêng phần mặt người các kiểu thì các bạn nên là để ý cho anh tí, cắt thật chính xác. Còn một chút xíu nữa trong phần phía dưới chúng ta sẽ làm nốt và bắt đầu chúng ta sẽ, đây là một trong những kỹ thuật mà các bạn có thể ghép. Vậy thì sau khi mà các bạn cắt người xong, các bạn thể ghép cho tôi trong các không gian khác nhau. Vậy thì khi ghép trong các không gian khác nhau thì nó có một cái củ chuối hơn là nó lại không chụp cùng một thời điểm, cùng một không gian, cùng tông màu khác nhau. Vậy làm nào để chúng ta có thể ghép một cách hợp lý được thì chúng ta phải dùng cái chiêu thức là hôm nay chúng ta học, đó là vừa tách van và vừa chỉnh sắc độ làm sao nó phù hợp với cái không gian mà bạn đang chọn. Ok, Ctrl Enter, Ctrl Shift đi. Tiếp theo nữa chúng ta sẽ chọn sang bên này và chúng ta chọn vào pen, chúng ta tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Đó, các bạn có thể đi rất là nhanh những trường hợp này mà chúng ta chọn vào đây, chọn vào đây. Ok, Ctrl Enter, Ctrl Shift đi và xóa đi. Các bạn nhìn chưa? Sau khi đã làm xong được cái đối tượng ảnh rồi thì chúng ta sẽ chuyển ảnh sang đối tượng bên kia bằng cách chúng ta kéo sang. Và sau khi kéo sang thì chúng ta sẽ thấy là cái hình hơi to thì chúng ta có thể thu nhỏ lại bằng Ctrl, và giữ Ctrl có thể đẩy. Đây ví dụ anh Cánh có thể đặt nhảy cho các bạn dễ nhìn hơn. Nhưng các bạn sẽ nhận thấy một điều xảy ra như này là cái người của anh sẽ không trùng với cùng sắc độ của đối tượng này. Và vấn thứ hai này nằm trong những không gian khác nhau, nên cái thời điểm mà không gian này nó ghép nó không lý. Thì bây giờ người ta có một cái chiêu thức là đầu tiên chúng ta cứ làm cho nó nhuốm màu. Các bạn nhìn đi cách làm nhuốm màu đối tượng background dưới, hay được gọi là lấy thời điểm và không gian đối tượng dưới bằng cách như sau. Lúc này chúng ta sẽ chọn một cái giải pháp như này cho anh, đó là chúng ta chọn vào công cụ Image Adjustment và chọn vào Smart Color. Smart Color là một trong những cái mà là một cái đối tượng thông minh về màu sắc. Nó sẽ lấy được cái nguyên tố màu đối tượng dưới background để làm cho nguyên tố ở phía trên. Đó, các bạn nhìn này chưa? Sau khi chọn vào Smart Color xong thì ở đây nó sẽ có một cái bảng thuộc tính cho các bạn nhìn vào. Và lúc này chúng ta chỉ cần để ý ở cái giá trị là, các bạn nhìn cái này chưa? Thêm. Sau đó thì bạn sổ xuống cho tôi, ví dụ cái chữ, cái tên của bạn là chụp ảnh đúng không ạ? Thì các bạn có thấy là cái tên mà chúng ta đưa vào có phải là cái có cái tên ảnh nó như này không ạ? Nhìn tên ảnh chưa? Bạn phải chọn đúng tên ảnh nhá. Sau khi chọn đúng tên ảnh này thì lúc này ở phía dưới nó sẽ có một cái gọi là layer 1. Layer 1 thì nó sẽ sổ xuống và nó sẽ yêu cầu là cái đối tượng mà chúng ta được chọn là phải là chọn là background. Là khi chọn background thì cái ảnh này sẽ được nhuốm theo màu. Nhìn nó nhuốm theo màu chưa? Các bạn nhìn nó nhuốm theo màu chưa? Giống như là hai đối tượng này đúng là đang đứng ở trong không gian đấy thật đấy ạ. Và ở đây nó có một cái giải pháp là cái frame này nếu là không thì là nhuốm 100%, còn nếu mà em muốn nhuốm vừa vừa thôi thì em đẩy dần này, em nhìn chưa? Nó vẫn đầy đủ cái giá trị sắc độ cho các bạn. Bạn ghép trong tông một cái ảnh mà bầu trời mà nóng thì nó cũng nóng theo. Kiểu giống như người mà ghép vào thì nó phải mang sắc tố của cái chỗ không gian đấy. Thì hồi trước chúng ta có chọn vào cái gì nhỉ? Content away là có ghép đối tượng vào nhưng nó chỉ nhòe vào nó thôi. Còn cái này nó mang sắc tố và thời điểm ở trong đó thôi. Nên cái này chỉnh về ánh sáng khi mà ghép sang nó sẽ hợp lý hơn so với cái content away. Và các bạn đẩy hết cỡ thì lại trở về trạng thái đầu tiên, các bạn nhìn chậm. Và tất nhiên tôi sẽ đẩy xuống đây cho các bạn dễ nhìn hơn. Đấy, em chọn 50%, 60% tùy em. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, ok. Nào, sau khi đã lấy được sắc thái và ảnh nó chụp đúng rồi thì bây giờ chúng ta tiếp tục đến một chiêu thức nữa, đó là gì? Cách làm sao để tách van để người ta còn nhìn được cái vị trí đằng sau núi, đúng không ạ? Đúng chưa? Thì trước khi đến phần tách van thì tôi sẽ tắt bỏ cái ảnh dưới đi để cho các bạn nhìn dễ hơn. Và lúc này khi tách van chúng ta sẽ sử dụng cái bảng đó là Windows, chúng ta chọn vào Color, chọn vào Challenge.
kênh, chúng ta chọn một kênh như này chưa. Đây nha, tôi đang nói trong trường hợp ngày hôm nay là các bạn về nhà, các bạn hãy làm cho tôi tất cả những bài toán về nước, nhưng là quảng cáo cho rượu nho thì các bạn có thấy rằng khi người ta hay đổ cốc rượu nho ra và cái thủy tinh nó xuyên sang kia không ạ? Bạn làm quảng cáo chai nước hoa thì đằng sau tôi thích là làm xuyên, xong tôi đặt bông hoa đằng sau trông rất là đẹp. Bởi vì trong cái phần Photoshop của anh có bạn, có một chị tên là Hoa, chị làm rồi, làm rất đẹp và anh thấy là rất là ok. Nào, sau khi chọn vào channel xong thì ở đây nó sẽ chia cho chúng ta những cái kênh đó như sau. Tại vì ảnh của chúng ta làm ra từ 3 kênh, kênh Red, kênh Green và kênh Blue. Thì ở đây nó sẽ có kênh Red, kênh Green và kênh Blue. Thì các bạn nhìn này, cái kênh nào đậm nhất thì bạn chọn. Thì tôi thấy rằng kênh Red là kênh đậm nhất, tôi chọn. Nhìn này không ạ? Và sau khi đã chọn xong thì các bạn nhớ một điều rằng là chúng ta giữ phím Ctrl và tích thẳng vào cái layer thumbnail của kênh Red đó, thì nó sẽ quay trở lại vùng chọn. Nhìn quay trở lại vùng chọn chưa? Dùng Ctrl tích thẳng vào layer thumbnail của kênh gì? Kênh Red là kênh đậm. Và em đang làm đồ án trên trường, đang làm nhận diện thương hiệu. Thế này cái đấy dùng ý nút nhiều rồi. Xong chưa? Sau khi làm xong chúng ta sẽ quay sang RGB, nhìn RGB chưa? Và tất nhiên chúng ta sẽ quay trở ra cái layer của chúng ta mà không dùng cái này nữa. Cái layer thumbnail của cái trong cái kênh channel nó chỉ là lợi dụng để lấy lại vùng chọn thôi. Hiểu này không ạ? Rồi. Sau khi đã làm xong, bây giờ tôi sẽ tạm thời tôi cho cái này thu vào trong. Thì các bạn nhìn này, để muốn tạo ra một cái mặt nạ cho đối tượng thì chúng ta ấn vào đây đúng không? Nhưng nó lại khi mà chúng ta vùng chọn thì là mặt nạ theo vùng chọn, nên khi tích vào đây một cái thì các bạn sẽ thấy là cái hình nó sẽ làm sao ạ? Nó sẽ bị xuyên thủng. Và lúc ngoài chúng ta ấn cái này lên xem nào. Các bạn có nhìn thấy chỗ này nó nhìn xuyên qua chưa? Nhưng tự nhiên cái phần mặt và người cũng bị biến mất. Tính sao bây giờ? Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi đây là mặt nạ không? Muốn hiện hình thì dùng cái gì ạ? Bút gì? Tôi dùng bút trắng được không? B đây. Tôi dùng cái bút trắng. Ok, tôi sẽ đẩy hết cỡ lên mà tôi lấy cái bút thường thôi. Đây, tôi ấn rồi tôi ra đây. Vậy thì ra đâu thì có nghĩa là hình người sẽ hiện lên đấy đúng không? Đúng chưa? Ok, vậy thì chắc chắn người phải làm sao? Có nét không? Ok, vậy thì nét. Mục đích của tôi chỉ tách van chứ tôi có tách người đâu mà. Đúng không ạ? Ok, chúng ta chọn đây. Các bạn nhìn này chưa? Thế là chúng ta đã có được cái này, nhưng những phần này nó hơi mờ, chúng ta có thể rìa qua và dùng cái opacity làm sao cho nó nhẹ nhàng. Nhìn thấy chưa? Có thấy độ này nó sáng này không ạ? Ok, tiếp theo, chỗ này tôi cần sáng, chỗ này tôi cần sáng một chút xíu, chỗ này tôi cần sáng một chút xíu, chỗ này tôi cần sáng một chút xíu. Có hiểu cái này không ạ? Và nếu mà bạn muốn sáng nữa thì bạn sẽ làm sao? Vuốt nhẹ vào đây, vuốt nhẹ vào đây, vuốt nhẹ vào đây. Ok, vuốt theo đường biên của đối tượng đấy. Nhìn này chưa? Và tất nhiên chúng ta đã tách được van cho đối tượng. Hiểu cái này chưa đã? Ok, với cái giá trị giá trị tách van này, người ta có thể lợi dụng để các bạn có thể blend màu. Các bạn ghi đi. Tác dụng thứ hai, tác dụng blend màu. Lúc này Khánh sẽ tắt bỏ cái hình ảnh đi và tắt bỏ cái hình ảnh đi, và lúc này chúng ta sẽ chọn hai cái hình ảnh như sau. Chọn vào file, chúng ta chọn vào Ctrl, chúng ta sẽ chọn một cái tông màu. Đây các bạn nhìn tôi có một cái ảnh này chưa? Tôi muốn blend màu, tôi chỉ cần chọn vào file và chọn vào Ctrl. Tiếp theo một lần nữa tôi sẽ chọn một cái ổ E, tôi chọn vào thư viện ảnh và tôi chọn vào background. Ở trong phần background thì tôi có texture color, thì cái phần texture color nó chính là cái tông màu mà tôi muốn hướng đến. Ví dụ các bạn có thể hướng đến một cái tông màu nha. Nhìn tông màu này chưa? Tôi thích cái tông màu này và tôi muốn là blend màu cái hình này ra cái hình đấy. Thì cái chiêu thức này không liên quan đến nhau, nhưng người ta cũng có thể sử dụng là image, chọn vào adjustment và chọn vào smart corner, bởi vì nó rất thông minh. Hiểu chưa? Và sau khi đó thì tôi chỉ cần là sử dụng cái chiêu thức là tôi chọn sổ xuống và tôi chọn cái color texture. Nhìn chưa? Các bạn nhìn thấy tôi đang blend màu theo cái đấy chưa? Và nó sẽ nhuốm màu theo cái hình bên cạnh nhé. Tại trong này tôi muốn nhuốm ít hay nhuốm nhiều thì tùy thôi. Nhìn nhá. Ok. Kéo vừa thôi. Nhìn nhá. Thì đây là một sắc thái. Nhìn là trước này. Sau. Em thấy nó theo tông hơi tím không ạ? Em có thấy là cái ánh nắng sẽ chiếu ở đây nó rõ ràng hơn này.
Hiểu cách làm chưa? Rồi, vậy thì các bạn đi kiếm những cái texture color là con lý do. Ví dụ bạn muốn blend màu trong một cái quán bar mà khi người ta hát hò nhảy múa thì nó lại thiên về tông tím, và giống như kiểu như này này. Vào buổi tối đấy thì nó sẽ làm theo chiều nó này. Ok, vậy thì đây cũng là một cách để các bạn có thể tự sướng màu và chơi màu một cách theo cái tông màu mà chúng ta có thể lấy trên mạng. Hiểu cái này không ạ? Ok, bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn về cái cách chỉnh màu. Các bạn nghĩ đi, cách chỉnh màu xanh đỏ. Nào, để muốn chỉnh được một cái màu xanh đỏ, tại sao tôi gọi màu xanh đỏ? Bởi vì nó xanh đỏ thôi, chứ còn là chúng ta sẽ hiểu một chút xíu nhỉ. Bởi vì cái này nó rất là đơn giản. Tôi chọn ấn vào Ctrl O, tôi sẽ chọn vào E và tôi chọn vào Photoshop. Ở trong phần Photoshop thì tôi sẽ có phần là đó là sửa ảnh, và tôi chọn vào gì á, cắt ghép, và tôi chọn vào Gơn Việt. Sau đó tôi kéo xuống một chút xíu. Các bạn sẽ thấy rằng đây là một cái hình ảnh mà chúng ta có thể kiếm ở trên mạng, nhưng các bạn sẽ thấy rằng cái hình ảnh này cái tông màu nó sẽ khá là dở các bạn. Không, tông màu tôi không thích. Tôi muốn rằng chỉnh sang một cái tông màu nó hợp lý hơn. Thì trong cái phần vừa rồi tôi có giới thiệu cho các bạn đó là Windows, và tôi chọn vào cái biểu tượng đó là Channel. Nhìn Channel chưa? Thì Channel nó sẽ sinh ra cho các bạn 3 kênh, đó là kênh Red, kênh Green và kênh Blue. Thì trong phần này để muốn chỉnh sửa một cách chuẩn xác thì tôi ấn vào Ctrl G. Ctrl G để không liên quan đến ảnh gốc, hiểu không ạ? Và sau khi mà chọn xong thì bắt đầu chúng ta mới thực hiện cái chiêu thức như sau. Đây là kênh Red này, là kênh màu đỏ. Kênh này là kênh Green, là kênh màu xanh gì? Xanh lá. Và đây là màu xanh tím than đậm. Ok, xanh lam đậm. Thì các bạn nhớ một điều rằng bây giờ tôi sẽ trộn từ màu xanh lá cây với màu blue. Thì có phải các bạn sẽ chọn ra cái màu xanh dương không ạ? Xanh lá cây cộng với màu blue là màu này, có phải là cái màu này không ạ? Đây, màu xanh lá cây đây, nhìn chưa? Cộng với màu này thì nó sẽ ra màu này, nó sẽ ra màu như này. Hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì chúng ta thử nhá. Vậy thì để muốn làm được chiêu thức đấy thì chúng ta sẽ chọn vào Green, chọn ấn Ctrl A. Ctrl A là gì? Chọn hết là Ctrl, rồi Ctrl A là chọn hết. Ctrl C là gì? Copy. Và sang blue thì chúng ta sẽ paste vào. Chúng ta sẽ paste vào là Ctrl V. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl V. Nào, Ctrl V thôi. Và sau khi Ctrl V xong thì chúng ta quay trở lại cái kênh màu RGB để xem nó cái kết quả chúng ta thế nào. Thì em nhìn ấn sang RGB thì màu nó sẽ như này, trông sẽ rất ok. Ctrl D, các bạn nhìn màu chưa? Đấy, thì hiện tại bây giờ đi chụp ảnh hay gì đó thì người ta hay thích những cái tông màu như thế này, trông nó sẽ rất là lạ, hiểu không ạ? Ok, hiểu cái phần này chưa? Bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn mà chỉnh theo một cái loại ảnh nữa là chỉnh theo tông màu xanh. Có nhiều người bảo là anh Khánh vậy thì em có thể không thể chọn theo kiểu này được không ạ? Được. Bảo là em có thể paste cái kênh Red vào cái Green được không ạ? Đỏ cộng xanh lá cây bằng màu gì? Hay là bây giờ em đỏ cộng với lại màu blue thì có phải thành màu tím không? Ok, vậy thì chúng ta cứ thử đi xem thế nào. Ctrl O. Chúng ta chọn một cái sản phẩm như này đúng không ạ? Nhìn sản phẩm chưa? Chúng ta lại ấn vào Ctrl C để các bạn. Và bắt đầu kênh Red của anh là đây đúng không ạ? Anh nhấn Ctrl A, Ctrl C, sang blue thì anh Ctrl gì? Ctrl V. Thì lúc này các bạn sẽ xảy ra một vấn đề là chắc chắn tóc sẽ tím, hình sẽ tím, bởi vì làm sao? Hai thằng ấy cộng nhau mà. Và chúng ta quay trở lại một tí thì các bạn có thấy nó tím không ạ? Màu tím không ạ? Em biết cái màu của Sơn Tùng không ạ? Tóc của Sơn Tùng không ạ? Vậy thì chúng ta được quyền trộn tất cả các thể loại màu lại với nhau. Nhưng làm sao ạ? Vậy thì bây giờ nhưng mà cái em không thích mặt nó phải như này, mà em thích là nó mặt nó phải bình thường cơ. Ok, vậy chúng ta làm được không ạ? Làm được chứ ạ? Bởi vì chúng ta dùng cái thao tác đó là mặt nạ cho đối tượng và dùng công cụ bút B. Bút B thì chúng ta làm mềm và opacity có thể đẩy lên này để làm sao? Xóa được không ạ? Xóa nghĩa là sao? Đây là mặt nạ gì? Trắng, dùng với bút gì? Ok, vậy thì chúng ta có thể vẽ ra như này được không ạ? Và chúng ta cho cái đầu bút nó to ra tí được không ạ? Vậy thì có nghĩa là chúng ta vẫn lấy nguyên được cái mặt của chúng ta được. Các bạn có đồng ý tôi cái việc này không ạ?
Và đây là một trong chiêu thức mà chúng ta có thể nhuốm màu tóc cho đối tượng một cách rất là đơn giản nhưng lại làm sao cực kỳ hiệu quả. Tôi xóa được mà. Vậy em biết tại sao cái giá trị mà chúng ta nhân bản là một lớp layer không ạ? Mặt dưới là mặt mộc thật này. Hiểu cái này chưa? Và cũng có thể có những người tương lợi này, chúng ta lại chọn vào gì? Lại chọn vào Winter. Windows chúng ta chọn vào channel. Tiếp theo thì các bạn nhớ một điều rằng ở đây tôi sẽ chọn một cái biểu tượng đó là kênh Grim. Nhìn kênh Grim chưa? Ctrl A, Ctrl C và sang Blue thì lại ấn vào Ctrl V. Nhìn chưa? Đấy, các bạn nhìn thấy nó vẫn quay trở lại cái tông màu chúng ta muốn. Đây thì cái màu này cũng rất là đẹp đúng không? Nó cũng giống như tông màu này này. Nhìn nhá. Đấy, thì nó có rất nhiều cách. Còn có những người bảo là em không thích kiểu đấy đâu, em thích kiểu Grim và Page nên là cái red sao? Ctrl A, Ctrl C và nên red, Ctrl V. Đẹp chưa? Nhưng mặt có sao không? Bởi vì sao? Chúng ta đã có mặt nạ rồi. Hiểu cái này không ạ? Thì các bạn nhớ một điều rằng là khi mà chúng ta muốn chỉnh màu hay cái gì đó làm cho nó ấn tượng, chúng ta chơi ảnh mà. Và cái này nó liên quan đến cái việc mà các bạn làm poster cho nước ngoài hay là poster cho Việt Nam. Quần áo không thay đổi nhưng tóc tai có được quyền thay đổi không ạ? Trông nó sẽ thời trang hơn và chúng ta sẽ ấn tượng hơn trong cái giá trị mà chúng ta làm. Ok, vậy chúng ta hiểu về cách chỉnh ảnh chưa? Rồi, bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn cách chỉnh ảnh theo tông xanh. Các bạn ghi đi, F12. Cách chỉnh ảnh theo tông xanh thì ở đây người ta sẽ có một cái công thức. Đầu tiên các bạn hãy nhớ cho tôi, nó là thuộc vẹt. Thuộc vẹt ta biết như nào rồi, làm nhau thì làm được như vậy. Hiểu không ạ? Đây ạ. Lúc này chúng ta chọn là image, chúng ta chọn vào Canusion. Các bạn nhìn Canusion chưa? Thì cái này nó liên quan đến một cái kênh màu, đó là kênh màu đỏ. Kênh màu đỏ nó liên quan đến kênh màu đỏ. Và sau khi mà chúng ta chọn vào kênh màu đỏ thì ở đây nó sẽ có một cái biểu tượng là kênh red. Kênh red, các bạn nhìn red chưa? Và khi mà chúng ta ấn OK thì ngay tức trong phần channel sẽ xuất hiện ra một cái kênh rất là đặc biệt. Ví dụ các bạn nhìn này. Nào, sau khi chọn xong, các bạn hãy quay trở về với channel, file và channel. Thì các bạn có nhìn nó sinh là một kênh alpha với cái kênh alpha này không ạ? Đời bình thường nó chỉ có kênh red, kênh green và kênh blue đúng không ạ? Bây giờ nó sinh ra một kênh alpha nữa là cái màu này nó đậm đúng không ạ? Và chúng ta sẽ ấn vào Ctrl A, Ctrl C. Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy. Sau đó mình sẽ paste lên kênh red là paste vào. Có cái này bình thường cái kênh red này em có thấy nó nhạt không ạ? Bây giờ kênh red nó đậm lên thì sao? Ctrl V, em thấy đậm hơn ạ. Và lúc này chúng ta sẽ quay sang trở ra để xem là cái ảnh này của chúng ta thế nào. Thì các bạn sẽ thấy là cái ảnh này nó sẽ ăn sao? Đậm hơn. Các bạn nhìn thấy tông nó hơi xanh. Bạn nhìn thấy xanh không ạ? Là F12 cho các bạn xem. Nhìn chưa? Ctrl Z lại. Nhìn chưa? Xanh nhưng mà theo tông hơi lạnh. Em thấy lạnh không? Nó sẽ có một cái màu đó là sắc xanh, nó sẽ ám toàn bộ hệ thống này. Vậy tại sao nó có được cái này thì các bạn nhớ một điều rằng cửa sổ E chúng ta sẽ xem một cái thao tác rất là đơn giản. Chúng ta chọn vào desktop, D, desktop. Và trong phần desktop thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng đó là cái này. Các bạn phải nhìn vào đây thì bạn mới biết tại sao mà nó lại là kênh đấy được. Như này. Thì cái hôm nay chúng ta chia sẻ cho các bạn đó là một cái công thức rất là quan trọng, đó là hệ thống đối nghịch của màu. Có nghĩa là kênh red thì đối nghịch với cyan. Nếu ông này sao ạ? Nếu ông này giảm thì ông này tăng, mà ông này tăng thì ông này giảm. Nó đối nghịch với nhau, có nghĩa là cái màu đỏ thì đối nghịch với cyan. Vậy thì nếu đỏ mà đậm lên thì là sao? Cyan sẽ giảm xuống. Còn cyan mà đậm lên thì ông này sẽ giảm xuống, cũng giống như blue thì đối nghịch với yellow và green đối nghịch với cái này. Có nghĩa là ông này tăng thì ông này giảm, và có ông này giảm thì ông này tăng. Cũng ngược lại như vậy với các kênh màu từ đây đến đây, từ đây đến đây. Ok, vậy thì lúc nãy vừa rồi chúng ta có đang thực hiện trên một cái kênh màu, đó là kênh màu gì? Các bạn có nhìn thấy cái này không? Kênh màu này là kênh màu red. Thì các bạn có thấy là đang cơ làm sao? Đây, vậy thì để muốn chỉnh hiểu về điều đấy thì chúng ta sẽ ấn một cái lệnh rất là đơn giản, đó là Ctrl L. Các bạn ghi đi, Ctrl L chỉnh sáng tối cho đối tượng. Ok, các bạn ấn chỉnh sáng tối đối tượng cho anh cái. Là lá hả? Sao? L hay là L? L cao ấy. Nào, nhìn xong chưa? Nhìn này.
Thì khi mà chúng ta chọn image, chúng ta chọn adjustment và chúng ta chọn vào level, nhìn nhá, Ctrl L. Thì đối với Ctrl L thì ở đây nó sẽ có những cái kênh màu như sau, các bạn nhìn này, nhìn nhá. Chúng ta sẽ có kênh màu red, kênh màu green và kênh màu blue. Thì trong trường hợp này tôi chọn màu red thì sao ạ? Thì các bạn nhìn này, ở đây nó sẽ có, đây là màu đậm đấy ạ, màu trung gian đấy ạ, và màu sáng. Vậy thì trong cái kênh red này, nếu tôi kéo từ trái qua phải thì có phải các bạn sẽ thấy nó làm sao ạ? Có phải là màu đậm, màu đỏ đậm nó giảm đi không ạ? Thì màu đồng nghĩa với đối nghịch của màu đỏ đậm là màu gì? Xanh nó sẽ tăng lên. Vậy thì em muốn chỉnh một cái ảnh mà theo tông lạnh thì em phải giảm đỏ, đúng không ạ? Để sau này mà các bạn thích chỉnh tông nóng hay tông lạnh, đấy là việc của các bạn. Bạn muốn là cái ảnh da của bạn hồng hào lên, ví dụ các bạn đã chụp màu đông chưa? Chụp màu đông chưa? Mặt tái mét đấy, thì phải tăng sắc đỏ lên bằng cách làm sao? Đẩy cái ông này lên, đẩy xanh lên, như là giảm xanh này, thì làm sao? Đỏ sẽ tăng. Vậy tôi kéo cho bạn xem nhé, tôi kéo này. Các bạn có thấy là giống vừa rồi không ạ? Thấy chưa? Các bạn thấy nó ám một cái màu xanh chưa? Vậy tôi kéo hết cỡ cho bạn xem nhé, kéo hết cỡ này, các bạn thấy nó làm sao? Nó sẽ thiên về màu gì? Vậy thì các bạn hiểu về tại sao chưa? Ok. Vậy cũng tương tự như vậy, tôi muốn da rẻ nó hồng hào lên sao? Thì tôi phải kéo từ đây sang đây. Em thấy da hồng hào, nhưng da hồng hào quá thì trông kinh quá, nên người ta mới sinh ra cái tròn này, người ta lập lên đây mới, và người ta chỉ cho hồng vừa phải thôi, với opacity người ta xóa đi. Nhưng người ta thích cái tóc là phải hơi nâu đỏ, đúng không ạ? Hiểu cái cách này chưa? Vậy thì khi mà em hiểu về cái công thức đấy thì chúng ta mới biết là hóa ra là cái việc mà để muốn chỉnh cho cái ảnh nó tông lạnh lên thì tôi chỉ cần chỉnh đỏ nó làm sao? Giảm đi thì xanh sẽ tăng lên. Hiểu không ạ? Bởi vì sau này chúng ta còn học về selective color này, chúng ta sẽ chỉnh theo từng kênh một cơ, đó là kênh màu vàng, kênh màu tím, màu đỏ cơ. Thì như câu chuyện nó sẽ khác hoàn toàn. Ok, các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, hôm nay anh sẽ dạy cho các bạn về cách chỉnh sáng tối. Các bạn ghi đi, cách chỉnh sáng tối. Để muốn chỉnh được cái ảnh sáng tối thế thì tôi sẽ có một cái hình bài tập như sau. Đây ạ, bài tập rất là đơn giản như này thôi. Ok, nhìn này, trong phần Photoshop thì cái phần chỉnh sáng tối là một phần cực kỳ quan trọng, bởi vì nó giống như là chúng ta tạo ra sự cân bằng sáng cho chính cái ảnh đó. Và đây chính là một cái ảnh mà thiếu sáng, chưa cân được bằng sáng, chưa cân bằng sáng tối nên nó sẽ bị nờ nhờ. Hiểu cái này không ạ? Thì ở đây người ta sẽ có image và người ta chọn vào adjustment, và ở đây nó có từ đây cho đến đây là hệ thống chỉnh sáng tối cho đối tượng. Và vô địch trong cái giá trị này nó chỉ có thằng này và thằng này là vô địch thôi. Nhưng thằng Ctrl M vô địch, đứng ở top 1, thằng này đứng ở top 2, thằng này đứng ở top 3 và thằng này đứng ở top 4. Nhớ nhá. Vậy thì khi mà bạn muốn blend màu hay là bạn làm gì đó thì bạn hãy chỉnh cho nó sắc độ sáng tối nó tốt đã. Vậy thì đầu tiên tôi sẽ chọn vào kênh công cụ là level. Vừa rồi tôi vừa chỉ level xong thì bây giờ tôi lại chỉ tiếp cho các bạn. Ví dụ nhấn vào đây thì các bạn sẽ thấy rằng là cái thông số màu của cái ảnh này nó thiếu một cái giá trị như sau. Ở đây nó có 3 điểm chốt. Chốt thứ nhất là đậm, thứ hai là trung gian, và thứ ba là sáng. Có nhìn này không ạ? Đậm, trung gian, sáng. Vậy thì các bạn có thấy là từ đậm ở đây tôi đang thiếu từ đây đến đây không ạ? Và sáng tôi đang thiếu từ đây đến đây không ạ? Đây là cái biểu đồ của nó này, nhìn chưa? Thì các bạn sẽ biết rằng là đây đang thiếu đậm và đây nó đang thiếu sáng. Vậy cái cảnh này đang thiếu hai sắc độ, đó là vừa đậm vừa sáng, nên là màu sẽ bị sao? Nờ nhờ. Vậy để muốn kéo được điều đấy thì tôi kéo từ màu đậm chuyển sang trái để nó giáp vào chỗ này, là có nghĩa là không thiếu đậm nữa. Và cũng tương tự như vậy, tôi kéo màu sáng đều kéo này thì nó sẽ làm sao? Không thiếu sáng nữa. Thì các bạn nhìn tôi kéo vào đây, nhìn thấy chưa? Đủ độ đậm chưa? Và lúc này tôi kéo bên này, kéo sang bên này. Ok, và lúc này chúng ta kiểm tra trước sau. Các bạn thấy thế không? Nhìn chưa? Ok. Nhưng các bạn phải nhớ một điều rằng là chúng ta đang chỉnh mì ăn liền. Tại sao mì ăn liền? Bởi vì chúng ta đang gom tất cả ba kênh, đó là kênh red, kênh green và kênh blue lại với nhau để chúng ta kéo như này. Thì chúng ta chỉnh chỉ nhanh thôi, nhưng không đạt được cái giá trị tối cao nhất trong việc chỉnh sáng tối. Ok, hiểu nhá. Bây giờ chúng ta sẽ đắp ni kết cái ảnh này ra thành hai phần, và chúng ta chỉnh là một cái là theo miền liền và một cái là chúng ta chỉnh theo từng kênh, được không ạ? Là chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn vào đắp ni kết. Đắp ni kết là tạo ra phiên bản ảnh giống số 2.
Nào sau khi ấn vào duplicate thì sao? Nó sẽ sinh ra một cái tên và chúng ta ấn ok. Thì các bạn có thấy là lúc này anh có hai cái ảnh không ạ? Một ảnh, hai ảnh có giống nhau ạ? Rất giống nhau. Và bây giờ người ta mới dùng cái thao tác như sau đó, người ta chọn vào Windows, người ta chọn vào và người ta sẽ chọn vào đây. Có nghĩa là chúng ta sẽ xem hai ảnh cùng lúc trên một cái màn hình để chúng ta có sự so sánh. Cái này liên quan đến việc sau này các bạn học Wacom, các bạn vẽ game, các bạn vẽ nhân vật hoạt hình thì bạn dùng chiêu này cực kỳ quan trọng, bởi vì chúng ta vẽ theo cái gì, hiểu cái này không ạ? Và tất nhiên sau này khi các bạn học xong các bạn có thể đăng ký anh một khóa đó là học Wacom, bởi vì anh sẽ mời một anh Minh chuyên gia về làm về game thủ. Anh mới là gần như là đứng trưởng phòng của game rồi, làm ở Vincom, nên anh sẽ dạy thì nó sẽ rất là chuẩn chỉnh. Và học xong cái đấy thì chắc chắn là cái việc mà các bạn xin việc này nó cũng sẽ thêm một cái ngưỡng nữa là nó rộng hơn. Vẽ Wacom là vẽ anh nhân vật này nó sẽ rất là chuẩn luôn. Ở đây các bạn nhìn thấy hai cái ảnh chưa? Thì cái giá trị ảnh số đầu tiên tôi sẽ chơi một trò như sau, đó là tôi chọn đối tượng hình và tôi ấn vào image, tôi chọn adjustment và tôi chọn vào Ctrl L. Nhìn chưa? Thì ngoài cái này tôi chỉnh như đầu tiên thôi, tôi chỉnh ở đây là đậm, tôi sẽ chỉnh cái này là gì, sáng, tôi ấn ok. Thì các bạn sẽ thấy làm sao? Nó cũng rất sắc nét đúng không ạ? Nhưng riêng cái ảnh số 2 tôi sẽ chọn vào image, tôi chọn adjustment và tôi chọn vào Ctrl L. Thì lúc này câu chuyện chúng ta sẽ làm sao ạ? Các bạn nhìn nhá, tôi sổ xuống và tôi sẽ nhìn từng kênh red đầu tiên. Thì các bạn có nhìn thấy kênh red của anh đang thiếu từ sáng từ đây đến đây không ạ? Và đây đúng không ạ? Và tôi kéo từ đến đây vào một chút xíu, tôi kéo vào đây một chút xíu, tông màu khác nhau chưa? Ok. Tiếp theo tôi sẽ sổ xuống và tôi chọn vào Grim thì thiếu từ đến đây đúng không ạ? Tôi lại kéo từ đây cho vào đây. Ok, nhìn chưa? Và tiếp theo tôi chọn là Blue thì tôi kéo từ đây cho đến đây, và tôi cầm đây tôi kéo từ đến đây cho đến đây, nhìn chưa? Và tôi ấn ok và các bạn sẽ xem rằng hai cảnh này nó khác nhau đấy ạ. Bạn thấy chưa? Ảnh này nó có chiều sâu hơn so với ảnh này, đúng không? Nên không phải cái gì chúng ta cứ miền liền là tốt đâu. Tất nhiên chúng ta có thể đốt cháy thời gian được, nhưng mà nếu mà muốn chỉnh màu một cách chuẩn xác thì em hãy chỉnh theo kênh, bởi vì mỗi một cái nó sẽ có biểu đồ của history. Ok, hiểu cái này chưa? Vậy thì sau khi làm xong thì tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức nào chúng ta chỉnh sáng tối nhưng lại không thể dựa theo cái giá trị mà chúng ta chọn vào cái biểu tượng là thiếu sáng thiếu tối. Vậy có những ảnh nó thiếu đầy đủ sáng tối sao? Vậy thì người ta liên quan đến cái việc là khử vàng hay khử xanh. Ok, các bạn ghi đi, tôi sẽ dạy cho các bạn cách chỉnh màu khử vàng. Đấy là, và tôi sẽ dạy cho bạn về nhìn cái biểu đồ của history là gì. Ok, chúng ta sẽ tắt bỏ này được chưa? Hiểu về cái cách người ta chọn chưa? Chúng ta buổi sau chúng ta học về Ctrl M được không ạ? Ok. Nào bây giờ thì chúng ta sẽ chọn vào Ctrl O. Và sau đó thì chúng ta sẽ kéo xuống một chút xíu và tôi chọn một cái ảnh. Đây là một cái ảnh nhé. Các bạn nhìn ảnh này chưa? Trông thì rất bình thường, nhưng mà các bạn nhớ một điều rằng cảnh này nó mang đầy đủ các sắc tố của gì? Bạn nhìn sắc độ tốt chưa? Đấy, nhìn nha, nó có thiếu sáng thiếu tối đâu, nhưng cái da nó bị vàng. Nên lúc này chúng ta mới rơi một cái trò đó là gì? Chúng ta nhìn histogram, các bạn đi nhìn biểu đồ của màu. Thì sau này khi bạn nhìn biểu đồ này rồi bạn có thể chỉnh làm sao cho ảnh về đúng cái sắc thái mà cái ảnh bạn muốn. Chúng ta chọn vào Windows và chúng ta chọn vào histogram. Các bạn nhìn histogram chưa? Histogram. Sau khi chọn vào histogram thì ở đây nó sẽ chia cho các bạn, nó sẽ ra một cái biểu đồ nó có xanh, đỏ nhá. Ví dụ như là màu đầu tiên là red, kênh green và kênh blue thì red đây. Đây là màu thứ hai là màu green, và đây là thứ ba là màu blue. Nó có 3 màu. Thì các bạn nhớ màu đầu tiên là cái kênh red này nó đang hơi bị làm sao ạ? Nó đang bị nhiều màu đỏ quá thì chúng ta giảm màu đỏ đi. Ngược lại thì kênh màu green thì đang nhiều màu gì? Nhiều màu xanh quá thì chúng ta lại tăng lên tí xíu. Và cái này cũng tương tự như vậy. Nhìn đây này chưa? Nhìn biểu đồ này chưa? Và lúc ngoài chúng ta chọn vào image, chúng ta adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl L và chúng ta chỉnh theo từng kênh này như này. Sổ xuống và tôi chọn vào red. Các bạn nhìn thấy cái này giống biểu đồ này không ạ? Thì cái này bạn phải kéo từ đây đến đây cho tôi vào trong, nhìn chưa? Ok, phần thứ hai tôi chọn vào green, tôi sẽ cầm này tôi kéo lên đây, nhìn chưa? Và cuối cùng tôi sẽ chọn vào blue thì tôi cầm này tôi kéo đây. Ok, và các bạn nhìn này trước và sau nó sẽ khác nhau, nhìn nhỉ?
Da vàng bây giờ là thành da khác rồi đấy ạ. Người ta gọi là khử vàng, hiểu chưa? Có những ảnh các bạn phải khử vàng đấy nhé. Ok, hiểu chưa đã? Rồi, cân bằng sáng tối thì hôm trước tôi nói về công cụ Y, còn nhớ không ạ? Còn nhớ cái công cụ Y cân bằng sáng tối không? Ok. Và tiếp theo trong cái phần chỉnh sáng tối người ta có một cái nữa, đó là image, chọn adjustment và chúng ta chọn vào blind contrast. Blind contrast chính là gì? Chỉnh sáng tối cho đối tượng. Thì các bạn nhớ một điều rằng ở đây blind là màu là sáng, còn contrast là tương phản về màu. Với cái hình thù này thì các bạn nhớ một điều rằng là chúng ta chỉ cần làm sao ạ? Chúng ta chỉ cần đẩy lên một chút xíu sáng thôi. Đừng nha, cái này đừng tham nha, tham quá là hay bị cháy nha, này nhìn chưa? Sáng quá nên là anh chỉ đẩy vừa thôi. Cái này nó chỉ cần đẩy vừa phải, ánh sáng nó đẹp rồi. Ok, contrast là tương phản giữa màu thì em chỉ cần đẩy một chút xíu thôi. Em đẩy hết cỡ nhà nó bị làm sao? Nó mạnh quá, nó hay bị giật màu nên tôi chỉ đẩy một ít thôi. Vậy thì cái này nó chỉ là góp thêm cái phần là Ctrl L, Ctrl M, xong nó blind contrast một tí thì cái ảnh nó sẽ đẹp lên một độ. Hiểu chưa? Chứ không bao giờ người ta làm quá. Cái gì làm quá không học. Các bạn nhìn nhá, ở trước và sau. Và tôi sẽ cái này nó khá là tốt rồi, tôi sẽ chỉnh cái này xuống một tẹo nữa. Nhìn chưa? Ok, thì cái này nó chỉ là chỉnh sáng tối cho đối tượng thôi. Tham chưa? Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang đó là công cụ Ctrl M. Các bạn đi đi, Ctrl M. Ctrl M được gọi là mệnh danh là vô địch trong giá trị về chỉnh gì sáng tối cho đối tượng. Ctrl M. Ctrl O. Chúng ta sẽ quay trở lại với một cái bài là chúng ta rất là cũ nhỉ. Các bạn nhìn này, với image chọn adjustment và chúng ta chọn là Ctrl M thì cái Ctrl M nó cũng tương tự như vậy. Ví dụ ở đây nó sẽ có một cái biểu đồ cái cột này, nhìn lên chưa? Cái này gạt này nó cũng giống như cái gạt từ trái qua phải, từ phải qua trái vào, nhưng không có điểm chấm đúng không? Thì các bạn nhìn cầm điểm này bạn kéo vào đây thì gọi là điểm gì? Tối. Còn cái này kéo từ đây sang đây thì là điểm gì? Sáng. Thì cái này nó giống như chỉnh cũng như là mình liền giống kia không ạ? Giống nhau không ạ? Ok. Và trong quy trình khi chỉnh thì bạn có thể giữ phím Alt và tích vào biểu tượng này thì nó sẽ trở thành phím reset. Có thể làm lại từ đầu đấy nếu làm sai. Nhìn nhé, giữ phím Alt tích vào đây, giữ phím Alt tích vào điểm Ctrl thì biểu tượng sẽ reset lại. Thì các bạn nhìn vào đây, nhìn nhá. Thì nguyên tắc của cái thằng này nó chỉnh theo điểm sáng tối của đối tượng, nên các bạn cũng vẫn có thể chỉnh theo kênh red, kênh green và kênh blue được. Red này, nhìn chưa? Vẫn chỉnh như thế, kênh green, kênh blue, nhìn không ạ? Đều chỉnh như thế kia. Nhưng các bạn phải nhớ một điều rằng cột cái khuôn một từ đây đến đây gọi là khu vực gì? Đậm. Nhìn cột 1 chưa? Cột 2, 3 được tượng trưng cho trung gian, và cột 4 chính là tượng trưng cho sáng. Có nghĩa là từ đây đến đây là sáng, từ đây đến đây là đậm, và từ đây là trung gian. Hiểu này chưa? Nhưng cái này nó có một cái sự khác biệt là nó sẽ tạo ra một cái thế gọi là thế giữ lại sự cân bằng bằng một cái điểm. Ví dụ khi bạn chỉnh cái này, bạn muốn tích thêm một giá trị ở giữa để bạn lấy cái giá trị này làm cân, nhìn chưa? Thì cái vị trí này tôi muốn đậm mà đậm xuống 1 độ thì tôi chỉ cần cầm điểm này tôi kéo xuống 1 độ. Các bạn nhìn thấy nó theo hình ảnh sóng chỗ này chưa? Thì chỗ này đậm 1 độ, và đồng thời cái màu sáng tôi sẽ đẩy lên nhảy thì có phải nó sáng hơn 1 độ không? Vậy thì cái này nó sẽ tốt hơn cái giá trị đầu tiên một chút xíu. Bởi vì là sao? Nó vẫn nằm ở đậm và nó vẫn sáng, nhưng mà chỗ này đậm sẽ đậm xuống độ, sáng trung gian vẫn giữ nguyên là trạng thái giữa. Có này giống như chúng ta dùng blind contrast là tăng giá trị tương phản đấy nè. Hiểu không ạ? Thì cái này nó chỉnh được cái kênh màu đấy, nhưng ở đây nó còn một cái phần khá là thú vị nữa, đó là nó chọn được cái khu vực, chọn một cái điểm để chúng ta có thể chỉnh được là sáng tối. Ví dụ em ghi đi cách ra điểm, cách ra điểm. Được không ạ? Là chúng ta sẽ chọn là cách ra điểm nhá. Đây ạ. Để muốn ra được một cái điểm mà sáng tối trong đối tượng khi chỉnh thì các bạn sẽ chọn vào image, chọn adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl M. Nhìn nhá. Thì cái ra điểm nó nằm ở đâu? Các bạn nhìn cái bàn tay chưa? Tích vào bàn tay đó và di qua. Các bạn nhìn di qua thì trên biểu đồ nó sẽ xuất hiện cái dấu chấm này, nhìn thấy dấu chấm này chưa? Vậy thì tôi muốn chỉnh tóc nó đậm đi hay là sáng đi thì tôi tích vào đây một cái.
Có hiểu anh không ạ? Có nghĩa là tí nữa tôi sẽ cầm điểm và tôi kéo xuống dưới thì nó đậm hơn, đúng không? Ok anh nhìn này, tôi sẽ tích vào đây một cái, các bạn nhìn thấy tôi chốt được một điểm nha, tích một cái thì gọi là chốt được một điểm. Ok, tôi sẽ di chuyển lên phía trên một chút xíu, ví dụ như này, tôi giữ nguyên khoảng cách này, đấy nhá em nhìn nha. Vậy thì ví dụ trong trường hợp này tôi chỉ cần cầm này tôi kéo xuống dưới cái này thì các bạn sẽ thấy là tóc sẽ đậm hơn một độ. Hiểu cái này chưa? Vậy thì nó có thể là chỉnh đậm nhạt nhưng lại chọn theo khu vực và điểm mình muốn. Đấy, cái này nó khác nhau chỗ đấy. Ví dụ em muốn mặt sáng em chỉ vào đây này, nhìn em mặt sáng chưa? Vậy thì tôi mặt sáng tôi đẩy cái này lên được không ạ? Thấy sáng chưa? Ok, vậy thì không thích sáng thì đẩy xuống. Đấy là nó là có sự khác biệt là so với Ctrl L và Ctrl M thì Ctrl M nó có một cái sự khác biệt là nó có thể chọn theo điểm khu vực mà chúng ta. Bởi vì em thêm nhiều điểm nên nó sẽ gánh cho em, có nghĩa là điểm này tôi kéo xuống dưới thì cơ điểm nó gánh lại. Hiểu cái này không ạ? Tôi chỉ muốn ở tóc đậm thôi. Ok, vậy thì em chỉ cần chọn một điểm này, em nhìn này em kéo xuống được như này không ạ? Em giữ lại về vị trí cũ nhưng mà cái màu đậm tôi vẫn cứ phải thích là tóc nó đậm nhưng mà da mặt vẫn giữ nguyên. Đúng không? Thì em nhớ nhá, cái biểu tượng này rất là quan trọng trong cái việc em chỉnh. Em muốn chỉnh cái nào đậm hơn, cái nào sáng hơn, đấy là việc của em. Em muốn chỉnh da thì em xoay cái phần da nằm ở đâu? Nhớ không? Tích vào đây có phải da không ạ? Thì có phải cái da này muốn sáng này phải là lên phía trên không ạ? Lên nữa thì em sẽ thấy nó còn sáng nữa. Nhìn này, phần xa. Nhưng tất nhiên chúng ta phải chỉnh nó vừa phải thôi chứ đừng. Đây là anh đang làm cho em biết để hiểu về thuộc tính. Để khi mà em chỉnh một cái ảnh em phải có thể cân nhắc được là sáng tối em muốn chỉnh cái chỗ nào đó thì em chọn cái phương pháp này cho anh. Ok. Và phần thứ hai nữa là trong cái phần Ctrl M nó có tính năng blend màu theo kiểu ảnh hơi vintage một tí, các bạn đi cách chỉnh màu vintage. Tôi sẽ chọn một cái giải pháp là gơn Việt và tôi sẽ chọn một cái ảnh đây ạ. Đã có rất nhiều người chỉnh theo cái kiểu phong cách nhảy rồi nhá, nhìn này. Lúc này các bạn ấn vào Ctrl G. Ctrl G là 2 layer và chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl M. Thì ở đây nó có biểu tượng cây bút, các bạn nhìn cái bút chưa? Và cái mà người ta dùng cái màu vintage đấy một tí xíu thì người ta dùng cái tông màu đó là kênh màu blue. Nhìn kênh màu blue chưa? Và cái kênh màu blue này là kênh màu xanh thì chúng ta sẽ cầm cái điểm bút này tôi kéo ở phần phía giữa thì nó sẽ cân bằng xanh. Các bạn nhìn thấy kéo này chưa? Ok, thì các bạn sẽ thấy rằng cảnh của tôi sẽ ám toàn bộ màu xanh và vàng. Các bạn nhìn ám màu xanh vàng á. Đấy, màu hơi cổ điển đấy. Và sau khi chọn xong thì có nhiều người mới sổ xuống và chọn với giá trị opacity bằng 50%. Nhìn nha. Màu chưa? Màu khác chưa? Nhìn này. Đấy, nhiều thằng chơi trò màu này rồi đấy. Chụp trong lùm cây xong rồi nó ám màu một chút xíu màu xanh thì phong cách. Bây giờ người ta đi uống cà phê hay gì đó người ta hay chọn theo cái cách này. Còn nếu không em để dạng opacity 100% thì em phải chọn vào soft line cho anh thì cái câu chuyện là màu nó sẽ rất là đẹp. Nhìn này trước và sau. Em nhìn nha, cái rừng cây nó sẽ rất là thắm. Hiểu không ạ? Còn nếu mà em để nguyên thì em phải dùng cái giá trị đó là no mờ, nhưng phim thì em phải giảm xuống một nửa. Màu nó cũng rất đẹp. Hiểu cái này chưa đã? Shortline, overlay tùy em, overlay thì nó sẽ màu nhai và tất nhiên nó có sự khác. Em thấy nhá, màu nó có thấm lên độ không? Bởi vì là chúng ta ám thêm xanh thì màu nó sẽ thấm hơn độ, nó sẽ chìm xuống một độ. Ok, vậy thì với hôm nay anh sẽ dạy cho các bạn về một vài cái gọi là chỉnh sáng tối cho đối tượng. Hy vọng rằng các bạn sẽ chơi một bộ ảnh liên quan đến ảnh cưới, liên quan đến poster và liên quan đến cái sản phẩm mà bạn muốn làm. Bởi vì trong cái Photoshop của anh có một bạn đang làm cái quảng cáo cho nước hoa, nhưng bạn sẽ làm phong cách bạn chỉnh cảnh cái theo tông màu nó hơi tím hơi hồng một tí xíu để sao cho nó hợp lý. Làm poster được quyền như vậy mà em. Nhưng khi em làm đúng sản phẩm thật thì em không được quyền chỉnh sửa quá ảnh quá nhiều, bởi vì màu sẽ thay đổi. Ví dụ quần áo tôi màu này ông bảo chỉnh xong màu tím thì đến mua tự nhiên là làm gì có màu này, đúng không em? Thì câu chuyện là khác hẳn, hiểu chưa? Ok, bài hôm nay sẽ dừng ở đây.